3 sự thật thú vị về đại bàng mà có thể bạn chưa biết. 1. Kẻ thống trị bầu trời. Đại bàng là loài đứng đầu chuỗi thức ăn trên không. Chúng là động vật săn mồi cực đỉnh, sở hữu cho mình một đôi mắt tinh anh có thể thấu kính con mồi từ xa vạn dặm, cùng với sự độc quyền về đôi cánh. Một giải cánh được ví như Maleficent của đời thực, nhưng đó chưa phải là tất cả. Mắt và cánh của đại bàng chỉ là tiền đề để làm đòn bẩy về sự săn bắt của chúng mà thôi. Vũ khí thực sự chính là đôi chân mạnh khỏe và móng vuốt sắc nhọn khi kết hợp cả ba vũ khí ta được một cổ máy hung tàn hoàn chỉnh. Với vận tốc cũng như kỹ năng và tài nguyên sẵn có thì một khi chúng đã ngắm thì rất khó để chạy thoát. Chúng được biết là có khả năng giết và mang theo mồi lớn như hươu, nai, tê và khỉ. Theo ghi nhận màn săn giết nặng nề nhất của đại bàng là chiến công săn một con hươu đuôi cơ 37kg, một con mồi có trọng lượng gấp 8 lần trọng lượng cơ thể của đại bàng. Hai, Không ăn đồ chết. Đây là đặc điểm chỉ có ở đại bàng. Bản năng nóng nảy của những kẻ thống trị bầu trời không cho phép chúng biến mình thành người thu gom rác cho các loài khác. Sẵn sàng bay xa tổ hàng chục km, săn mồi từ núi cao đến biển sâu, đại bàng chỉ ăn những con mồi tươi sống. Chúng thà chết đói còn hơn ăn những con mồi đang thối giữa. Chúng ăn có chọn lọc, luôn đòi hỏi một tiêu chuẩn con mồi nhất định. 3. Tinh khí nghịch thiên Hầu hết các loài chim săn mồi có thói quen liếc nhìn qua vai của chúng khi có những loài động vật ăn thịt khác ở phía sau. Tuy nhiên, là chúa tể bầu trời cao tại thượng, đại bàng không làm chuyện đó, nó có đủ tự tin rằng không có gì dám tấn công mình. Đại bàng phấn khích và dũng cảm trong cơn bão. Trong những cơn bão lớn, chúng bay vút qua bầu trời, xuyên thủng những đám mây và tự hào giang rộng đôi cánh của mình, trong khi những loài chim khác tìm nơi trú ẩn và lẫn trốn. Không sợ hãi trước nguy hiểm, đại bàng dũng cảm tiến về phía trước, đó nhận cơn thịnh nộ của bầu trời và vươn lên trước thử thách, trở nên khôn ngoan và mạnh mẽ hơn trên hành trình thống trị bầu trời.